Con làm gì đây? Con đang làm gì cái tim? Đó, lui lui bên kia đỡ nắng. Lan ơi, cầm chai ra đây cho mẹ nào. Nhà mẹ thử xếp xem nào. Mình sẽ làm bằng chai nhé. Cái này à? Cái này được không? Cái này à? Xếp lên thế này xem. Xếp thế này nhé. Không xếp cao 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 lên thế này nhé. Vâng ạ. Để xếp thế này. Đấy, con đặt nốt đi xem nào. Được á. Xếp thế này nhỉ. Con tí con lấy chai về đây cho mẹ nhá. Con nhặt chai về xong con để đây nhé. Nhặt 1-2 cái thôi. Đấy, để ra ngoài cũng được, con để ra ngoài đấy. Để ra kia cũng được, không cần phải xếp đâu. Có nước à? Nước. À hay là mẹ đi lấy rổ mẹ để cho con để một rổ cho nhé. Vâng.
Đấy sao? Đâu để mẹ. Đây. Bắt đầu. Nhá. Con vào trong này con lấy cái chai cho mẹ đi. Vào trong này con lấy nguyên chai cho mẹ không? Vâng. Ok. Một cái một thôi. Con thích kiểu thế này. Thế á? Khi nào phép con mới chung với chai bên kia. Được thôi. Quá xịn. Cứ đặt lên này thôi. Nó thẳng là được. Thẳng chưa? Chắc chắn rồi đấy. Đấy. Thế này thôi. Vữa đã. Chuẩn bị đi. Còn nước. Còn nước á? Nhưng mà cái này bị giặt lại rồi. Kệ nó. Tiếp. Cái này cao hơn này. Tiếp tục. Hết chưa? Sắp hết chai chưa? Rồi, còn một cái chai nữa thôi. 3 cái nữa. Thêm chai nhá. Cẩn thận đấy, nó vỡ lắm. Đây nhá. Con lấy cho mẹ nhá. Đấy nó còn óng ánh này cơ mà đẹp lắm. Giỏi quá, lại sắp hết rồi. Hết chưa? Hết rồi. Chưa hết. Sắp hết rồi. Nốt chỗ này xong mình nghỉ thôi nhở. Vâng. Nữa đi, lấy chai nữa đi. Còn nhiều lắm. Còn ôm á?
Mai làm tiếp nhá. Tôi đi rửa tay đã. Mẹ đang nấu cơm à? Sôi tôm nha con. Hôm nay mẹ sẽ làm món xôi này này. Đấy, con xem không? Mẹ thích tím. Đổ ra đây nhá. Nó khô chưa? Chua. Nó còn ướt. Khi nào khô thì bảo mẹ nha. Đâu lấy gạo ở đây? Con đứng dậy đi để mẹ lấy gạo. Đây con cầm rửa cho mẹ. Để rửa đấy cho mẹ. Mẹ ơi, mình lúc nữa làm được chín hả mẹ? Khi này mẹ tới chín rồi. Con cầm rổ đi để hai mẹ con mình chuẩn bị đi lấy ngô đi. Quả này nó còn non lắm. Quả này được chưa? Xem nào. Hai quả này to này. Quả kia không to. Có thử bóc xem nào. Này lấy về sôi nhá. Đấy, tại nước lũ đấy nên nó mới thế này đấy. Này, cho con cho mà rổ đi. Này, cho vào rổ. Ở đây xem nào.
quả em bé này. Quả này bé tí hon này. Cho con ăn được. Con quả tí hon này nhá. Vâng. Đi, cầm được không? Được. Cho mẹ cầm ra. Được chưa Ngô, được chưa? Sắp được rồi. Đâu được quả nào chưa? Một con này được. Tí xôi với cơm ăn rất là tuyệt vời đấy. Này nó có cả sữa này. Ngọt lắm. Ăn được không mẹ? Có, tí mẹ xôi vào cơm này nhá. Đâu, lấy quả này cho mẹ. Quả này có hạt. Quả đấy có nhiều hạt màu tím này. Ôi, quả này nó có sữa này. Nó có sữa, nó ngọt ở sữa đây. Mấy nữa mẹ lại làm bánh cho con nhá. Vâng. Mấy cái hạt này giống như nhau hả? Tay. Tí mẹ cắt xẹp vào tay rồi. Giáo. Ít cả. Để nó chín nó tít tít tít. Sau này con lớn con nấu ăn cho mẹ nhé. Vâng. Chắc thế thôi. Rồi. Đổ rác cho mẹ nhé. Vâng.
Thơm quá Loan ơi. Thơm. Thơm lắm. Rồi cũng thơm. Vâng. Tuyệt vời đúng không? Đây con cầm cái này đi xong cho mẹ. Vâng. Đấy nhá. Cô sang bên kia ngồi đi. Con cầm nhé. Thổi đi con, thổi đi. Từ đấy nhá. Ôi ngon quá. Đây của con đây. Đây nhá. Nhớ thổi nhá. Thơm không? Ok. Mẹ mời con nhà ăn cơm. Con mời mẹ ăn cơm. Vâng. Có ăn nữa không? Có. Đây, con đây. Nước uống đi nhá. Rồi. Ngon không? Mấy nữa mẹ lại làm cho con nữa nhá. Vâng.